Hello guys, now I'm going to get you how to conquer 6 sounds, okay? Are you ready? Okay, wait for me. Okay, the first is ow, okay? Ow, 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 outstanding, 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 okay? You, yeah, yeah, you. R, R, you are, N, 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 outstanding, outstanding, speaker, E, speaker, you are an outstanding speaker, you are an outstanding speaker, bạn là một người diễn giả rất là nổi bật, ok? Mình có thể thay đó là you are an outstanding teacher. Bạn là một người giáo viên rất là nổi bật, rất là tuyệt vời. You are an outstanding student. Bạn là một người học sinh rất là nổi bật. You are an outstanding singer. Bạn là một người ca sĩ nổi bật, ok? Tiếp theo đó là ear, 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 clear, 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 is, important, important, chú ý trọng âm nhé, important, trọng âm rơi vào âm thứ hai đúng không ạ? Important, is important, two, two, hai răng cắn vào nhau, bật hơi ra là âm T, ok? Two, two, have, have, clear, clear, pronunciation, chú ý là shin, not sin, ok? Shin, pronunciation, pronunciation, it's important to have clear pronunciation. It's important to have clear pronunciation. It's important to have clear pronunciation. Cái việc có một ngữ âm rõ ràng rất là quan trọng. Ok. Okay. The next sound is air, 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 share, share. Okay, not sell, not share, mà là share, share, care, care, okay, care, together, okay, we need to have, share and care together, chú ý trọng âm nhé, together, nghe lưỡi này, together, we need to share and care together, we need to share and care together, chúng ta nên quan tâm và chia sẻ với nhau, ok? Share and care together. Yes, okay, good job. The next is chú ý là với những âm cong lưỡi thì ngoài cái việc mà lưỡi mình cong vào á, cuộn tròn lại và không chạm vào khoang miệng thì cái môi của mình đồng thời là điệu hơn một chút, ok? Điệu hơn một chút xíu. Đúng rồi. Sure, cứ là được, ok? Sure, tour, I'm sure, you, we will, enjoy, okay? Enjoy, your,
your tour, your tour. I'm sure you will enjoy your tour. I'm sure you will enjoy your tour. Tôi chắc chắn là bạn sẽ thích đi tôi chắc chắn là bạn sẽ thích chuyến đi của mình á. I'm sure my mother will enjoy her tour. Tôi chắc chắn là mẹ của tôi sẽ thích chuyến đi của bà ấy. Ok, được chưa? Ok, tiếp theo là mình sẽ chuyển đến một cặp phụ âm. Mình có thể nói là cặp song sinh cũng được. Ok, bởi vì cái khẩu hình miệng của nó thì sẽ giống nhau nhé. Khẩu hình miệng thì hoàn toàn giống nhau, chỉ khác một điều đó là đối với âm vô thanh thì khi sổ cổ họng không rung. Ok, và đối âm hữu thanh là gì? Có rung cổ họng. Ok, cặp âm đầu tiên đó là âm P. Các bạn có nhớ cách kiểm tra nhỉ? Đúng rồi, bay nhá. Mí môi lại và bật hơi ra. Impossible. Chú ý là cái khẩu hình miệng của mình thoải mái một chút chứ đừng có impossible. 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 Ok, good job. Nothing. Nothing is impossible. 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 Không gì là không thể. Không có gì là không thể cả. Everything is possible. Mọi thứ đều có thể. Ok. Đó là âm P đúng không? Bây giờ chúng mình sẽ khẩu hình miệng giống hệt. Đó là mí môi và đờ hơi ra. Nhưng dùng cổ họng nhé. Believe. Hoặc các bạn có thể đọc là believe cho nó chuẩn cái phiên âm. Nhưng mà chú ý trong tiếng Anh chúng mình có một nguyên tắc, đó là không phải là trọng âm. Chúng mình được quyền giảm xuống thành âm ơ. Cho nên believe hay believe, is it okay, tất cả đều được. Ok, nhưng mà thôi cứ đọc trong sách cho nó thông dụng. Ok, believe đi dài nhá. Believe in yourself. Believe in yourself. Nothing is impossible when you believe in yourself. Không gì là không thể khi bạn tin tưởng vào chính bản thân mình. Nothing is impossible when I believe in myself. Ok. Các bạn hãy chú ý luyện tập theo và hãy nâng dần cái tốc độ nói của mình lên. Không vội, dục tốc bất đạt. Ok. Mình sẽ đọc chuẩn từng từ một, sau đó là nâng dần tốc độ lên. Và chắc chắn là mình sẽ nói nhanh và không sợ bị mất ending sound. Ok. And finally, thank you for listening to me. Bye bye.